Tập đầu tiên của bộ phim mới của Triệu Lệ Dĩnh đã nhận được hơn 10.000 lượt xem. Làm thế nào để kỳ vọng của khán giả có thể trở thành hiện thực? The City Builder đã đột phá trở thành một bộ phim truyền hình cổ trang thực tế và tập phim đầu tiên có sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh đã nhận được hơn 10.000 lượt xem. Bộ phim này không đề cập đến sự đau khổ mà sử dụng lối kể chuyện nhẹ nhàng để khắc họa lịch sử đấu tranh của những người dân thường. Câu chuyện thực sự phản ánh thời đại và bản chất con người chính là sự cộng hưởng mà khán giả thực sự mong muốn. Thành thật mà nói, hiện nay, nếu không có tin tức gì về bộ phim mới của một ngôi sao thì có vẻ không phù hợp. Nhưng A City Builder E của chị Triệu, chỉ với một bộ phim thí điểm, đã có thể đạt tới hơn 10,000 lượt yêu thích và đứng đầu bảng xếp hạng WeChat. Cảnh này giúp chúng ta hiểu được phần nào lý do tự bảo vệ riêng, điều này cũng không tệ. Nhưng điều quan trọng là phim cổ trang và phim thần tượng vốn có khả năng thu hút đông đảo khán giả và có khả năng trở thành chủ đề tìm kiếm hot. Nhưng The City Builder lại có cách tiếp cận khác. Đây là một bộ phim cổ trang có chủ đề thực tế. Nói cách khác, nó kể câu chuyện về những con người bình thường. Những nhu cầu thiết yếu của cuộc sống hàng ngày và lịch sử đấu tranh mang dấu ấn của thời đại. Theo lẽ thường, đối tượng độc giả của loại chủ đề này sẽ rất hẹp và sẽ rất khó để khiến nó bùng nổ trên Internet chỉ sau một đêm. Vậy, Sơ Triệu lập kế hoạch và chiến lược như thế nào? Không còn nghi ngờ gì nữa. Hiệu ứng ngôi sao là thứ đầu tiên bị ảnh hưởng. Ba chữ E Triệu Lệ Dĩnh đều mang đến chủ đề riêng về lượng truy cập. Tuy nhiên, liệu sách dựa vào hào quang của ngôi sao không? Tôi e rằng mọi chuyện không đơn giản như vậy. Hãy suy nghĩ về vấn đề này theo một góc độ khác. Khán giả ngày nay có thị hiếu rất tinh tế. Chỉ vẻ bề ngoài thôi không còn đủ để thỏa mãn nhu cầu của họ nữa. Thông điệp được truyền tải trong bộ phim thí điểm chính là chìa khóa thực sự chạm đến trái tim mọi người. Người ta cho rằng phong cách trình bày của bộ phim này khác với những bộ phim cổ trang trước đây. Người ta nói rằng cốt truyện nhẹ nhàng, khâu sản xuất tinh tế và chất lượng cao. Sự khác biệt này đáng để suy ngẫm. Nhìn lại quá khứ, những bộ phim cổ trang trước đây dường như luôn được bao phủ trong một lớp màng lọc buồn, thường có cốt truyện bi kịch về các vấn đề gia đình. Hoặc những câu chuyện lịch sử về lòng căm thù và sự trả thù sâu sắc. Khán giả đã quen với điều này và không tránh khỏi cảm giác nhàm chán. Thực sự có thể tạo ra bước đột phá trong phong cách kể chuyện và kể câu chuyện về thời đại đó theo cách thoải mái và chân thực hơn. Thì bộ phim sẽ tự nhiên thu hút được sự chú ý của khán giả. Tuy nhiên, những câu hỏi mới cũng nảy sinh, liệu sự độc đáo này có thực sự đảm bảo được sự thành công của bộ phim này không? Tôi không nghĩ vậy. Bạn biết đấy, sự cạnh tranh trong phim truyền hình hiện nay cực kỳ khốc liệt. Chỉ có nhiệt thôi thì không đủ. Điều thực sự có thể giữ chân khán giả chính là chất lượng của bộ phim. Cốt truyện có chắc chắn không? Kỹ năng diễn xuất của các diễn viên có tốt không? Nó được làm tốt chứ? Đây đều là những yếu tố quan trọng quyết định sự thành công hay thất bại của một vở kịch. Suy cho cùng, dù tập đầu tiên có hấp dẫn đến đâu thì nó cũng chỉ là phần giới thiệu mà thôi. Bài kiểm tra thực sự những bộ phim cổ trang có chủ đề thực tế còn mang trong mình trách nhiệm xã hội. Nó không chỉ kể chuyện mà còn phản ánh thời đại và hiểu được bản chất con người. Nếu bộ phim này chỉ được ngụy trang thành phim cổ trang, kể một số câu chuyện tình yêu tầm thường hoặc một số lịch sử đấu tranh phi thực tế, thì có lẽ sẽ khó có thể tạo được tiếng vang với khán giả. Tất nhiên, vẫn còn quá sớm để đưa ra kết luận cuối cùng vào lúc này. Nhưng thực tế là tập phim đầu tiên của City Builder có thể thu hút được sự chú ý lớn như vậy ít nhất cũng cho thấy khán giả vẫn còn mong muốn với thể loại phim này. Trên thực tế, chúng ta cũng có thể mở rộng tầm nhìn của mình. Hiện nay, mọi người đều ủng hộ sự tự tin về văn hóa y và nhấn mạnh nhu cầu truyền tải tốt câu chuyện của Trung Quốc. Vậy câu chuyện thực sự của Trung Quốc là gì? Tôi e rằng không chỉ những sử thi anh hùng mới, nỗi buồn, sự tức giận và hạnh phúc của những người bình thường.
Và những cuộc đấu tranh bình thường nhưng vĩ đại cũng vậy. Theo góc nhìn này, sự xuất hiện đột ngột của City Builder có thể mang đến nguồn cảm hứng mới cho phim truyền hình trong nước. Nó nhắc nhở chúng ta rằng một tác phẩm hay không nhất thiết phải theo đuổi một câu chuyện lớn lao, mà chỉ cần phản ánh chân thực cuộc sống và chạm đến trái tim mọi người thì mới chiếm được cảm tình của khán giả. Nói tóm lại, điều khán giả muốn không phải là giao thông hay ngôi sao, mà là sự chân thành, thực tế và những câu chuyện có thể khơi dậy sự đồng cảm về mặt cảm xúc. Đây chính là điều khiến The City Builder thực sự đáng mong đợi. Tất nhiên, chúng tôi cũng hy vọng rằng chị Triệu lần này có thể thực sự mang đến cho chúng ta một kiệt tác độc đáo, không phụ lòng